Đẹp thì sẽ không có xe rẻ, mà rẻ thì chắc chắn là không có xe đẹp. Đẹp vừa rẻ duy nhất ngày hôm nay chỉ có một xe này anh chị. Và Nghĩa cũng phải bất ngờ với chiếc xe. Tuy là cái mẫu này thật ra trước giờ là Nghĩa hạn chế mua lắm, nhưng mà nó đẹp và nó rẻ nữa, cho nên là Nghĩa sẽ mua và review cho anh chị nào đang có nhu cầu một chiếc xe. Chiếc này chúng ta có thể gọi là 5 chỗ cũng được, mà 7 chỗ cũng được, tại vì 2 chỗ sau nó nhỏ lắm chị. Mình không đánh giá cao hai cái chỗ sau, nhưng mà nó được phép chở 7 người, cho nên chúng ta có thể gọi nó là 7 chỗ. Và nó được số tự động anh chị, và nó rất là đẹp, cho nên Nghĩa mới giới thiệu. Nó mà giá rất là hợp lý cho một cái xe 7 chỗ số tự động đẹp như thế này, với đồ chơi bít bùng như thế này nha. Thì Nghĩa bán tới tay anh chị bao luôn cả giấy tờ là 168 triệu. Quá rẻ đúng không? Rồi chúng ta đừng có vội vàng đánh giá, chúng ta sẽ cùng Nghĩa tiếp tục xem là với 168 triệu thì anh chị có cái gì. Những anh chị chúng ta đã có xe rồi thì chúng ta chia sẻ để cho những cái bạn bè anh chị chúng ta có nhu cầu được một cái xe nó giá rẻ mà nó lại là ngon lành, đầy đủ cho với tầm tiền. Thật ra Nghĩa rất là mong muốn anh chị nào đang tìm xe thì chúng ta mua được cái xe này. Tên của nó đầy đủ là Chevrolet Vivan anh chị ha, và số tự động. Một cái mẫu xe mà 7 cũng ra 7 mà 5 ra 5, nó lỡ người ta mà hay gọi quen là 5+2 á. Phía ngoài đầu tiên theo quan sát thì mình thấy rằng là dàn lốp mới nè, sơn si bóng đẹp và có cam 360 nha, có cam 360. Đó là phía ngoài đầu tiên về mình nhìn nhận, và sơn mình thùng cũng như đèn đóm liền lạc anh chị. Đó, hai cái đèn rất là đẹp cộng với đèn cảm. Là những cái thứ mà chúng ta có được trang bị từ anh chủ cũ. Tuy rằng là nhìn thì hai cái đèn này nó không có đều nhau lắm, nhưng mà nhìn nó đẹp anh chị. Cái bản này thì số tự động, hai ghế, thì mình sẽ mở cái dàn ghế sau cho chúng ta xem. Đây, mở bằng chìa. Đây. Đó, rộng rãi. Tuy rằng là hai ghế sau này nó nhỏ thôi, nhưng mà khi chúng ta có nhu cầu chở có thể hai người nhỏ nhỏ, hoặc là những bạn những em bé nhỏ nhỏ vừa vừa là được. Chứ còn này mà bự bự như Nghĩa thì ngồi thì hơi cực, nhưng mà vẫn ngồi được anh chị ha. Đây, mình sẽ cái ghế nó như thế này. Chúng ta thấy đẩy cái ghế kia lên chút. Đó, thì vẫn ngồi được. Nó thuộc dạng chữa cháy thôi. Còn mình không có đánh giá cao hai băng cuối là thành như mình là mình sẽ gấp xuống chở đồ anh chị. Gì Huy? Đang quay mà làm gì à? Cái loại này hả? Anh Huy đang xử lý lại cái đường dây camera thợ ráp không đẹp lắm, cho nên là bên mình phải chỉnh chu lại. Rồi chúng ta sẽ coi bên trong. Em mở băng này em ngồi phía trong. Ta sẽ coi bên trong coi thử coi là nó trang bị những cái gì nhá. Đầu tiên là băng nệm thì đã được bọc mới anh chị nha, mới tinh. Theo mình quan sát thấy thì nó là băng nệm mới toàn bộ ha. Rồi chúng ta sạch sẽ, và cái màu cũng tương đối hợp lý so với cái chiếc màu đen, thì cái màu này quá hợp lý. Rồi khu vực bên trong xe là đầu tiên là một cái màn hình Android. Cũng tương đối là khá, tại vì sử dụng được cam 360 thì cái màn hình nó phải là màn hình cấu hình mới và đời mới thì mới sử dụng được cam 360 anh chị ha. Đó, lấy nguyên cái hình của chiếc này là chiếc Lexus không phải, chiếc này chiếc gì Suzuki đẹp á. Đó, cam 360. Trang bị luôn cả đề Start Top này, đề ấn nổ này, rất là xịn sò đúng không? Cam 360 là Nghĩa sẽ thử nè, hoạt động đây. Trang bị đầy đủ vậy thôi chứ. Đó, đang xi nhan bên nào là quan sát bên đó ha. Trên đây có một cái màn hình này là màn hình gọi là màn hình có tích hợp camera cho cái kính hậu này, cũng hay nè. Này cũng một cái option tốn tiền đúng không? Mà sao nó quay đâu đó. Đại khái chúng ta sẽ có những cái option đó, và số tự động rất là êm anh chị. Máy đang nổ nó êm. Mình sẽ đó, dàn đèn đồng hồ nó đẹp đúng không? Không báo lỗi gì cả. Số rất là mượt mà và êm nè. Thả phát là chạy liền nào. Đó, anh chị nào mà đang quan tâm số tự động mà rẻ tiền, mình nghĩ chắc có lẽ là đây là xe số tự động 7 chỗ rẻ nhất hiện tại rồi. 168 triệu. Đó, bao giấy tờ cho bao hồ sơ cho anh chị. Vui lòng là giá đã rẻ lắm rồi anh chị ha.
Đừng có bớt nữa là được rồi, tại vì mình sẽ cố gắng dọn cho nó đẹp hơn, mang lại cho anh chị cái giá trị sử dụng hơn, thay vì chúng ta phải mua rẻ về dọn thì bên Nghĩa sẽ dọn cho khách. Cái vô lăng cũng còn rất là đẹp nè, da rin nè, theo quan sát thì da này là da rin đẹp lắm. Đây mình sẽ lột ra luôn coi thử nó làm sao, khám phá ra. Cũng được nhưng mà hơi có chóc thôi, nhưng mà chất da vẫn là da nguyên zin của nhà sản xuất ha, da rin theo xe. Nó hơi chóc này, này thì có lẽ là gắn cái bọc đó vô nó sẽ đẹp hơn, chứ bọc lại thì nhiều anh chị thì sẽ đồng ý với phương án bọc lại mới, nhưng mà nhiều người lại thích là để nguyên zin như vậy, cho nên là mình sẽ để như thế này. Và nếu anh chị nào có nhu cầu bọc thì mình sẽ bọc cho, không lấy tiền. Còn nếu anh chị thích xài zin thì mình sẽ gắn cái bao da, thì nó cũng rất là đẹp, tại vì cái chất da này nó cũng còn đẹp này, nó nguyên zin. Nhiều anh chị thích là để nguyên đó. 168 là có ngay một xe Vivan 7 chỗ tự động đẹp ha. Nên là anh chị nào mà chạy xe này đã coi chạy bao nhiêu ngàn. Xe này chạy 81 ngàn thôi, êm ru. Cảm nhận của mình đầu tiên là rất là êm nè, máy nổ êm, số mượt mà. Đó, Nghĩa sẽ cho anh em tẩy rửa dọn dẹp sạch sẽ lại để cho anh chị có một cái xe đi 7 chỗ tự động trải nghiệm. Quá rẻ đúng không? Tắt máy từ xa đây coi. Cái remote này như có tích hợp luôn cả tắt máy nổ máy từ xa mà mình chưa tìm hiểu. Ở đây nhìn thấy có cả hắt kính đây nè, hiển thị tốc độ kính lái này, hay. Có một cái điều là cái này nó hay bị tự khóa quá, phải cẩn thận. Ghế điện đúng không? Bản này có ghế điện luôn nè. Đó, trang bị luôn cả ghế chỉnh điện. Ghế chỉnh điện. Loa sub nữa ha. Đây, thằng này mình nhìn thấy một cái núm chỉnh của dàn loa sub, chắc có lẽ là âm thanh sẽ hay lắm đây. Loa sub và các cái cổng sạc. Anh này anh cũng chịu chăm xe đó. Cổng sạc cho người phía sau đầy đủ anh chị. Rồi, 168 triệu cho một em Vivan sản xuất 2011, số tự động, full đồ chơi. Đó, full đồ chơi số tự động. Đèn ánh sáng này đẹp này. Đó, rất là đẹp. Ngoài đồ chơi full thì giá nó cũng rẻ nữa. Anh chị cứ đến tham khảo và so sánh với bất cứ xe nào đang có trên thị trường. Bảo đảm với anh chị rằng là 168 triệu thì quá hợp lý cho một chiếc xe 7 chỗ tự động mà đẹp như thế này nha. Đó. Cho nên là xe đang sẵn tại Nghĩa Phạm ô tô 885 Kinh Dương Vương, An Lạc, thành phố Hồ Chí Minh. Anh chị nào đang có nhu cầu thì có thể gọi trực tiếp, bình luận ngay trên video này, hoặc là nhắn tin cho fanpage thì các bạn sẽ chi tiết chụp hình và gửi hình ảnh chi tiết để tư vấn cho anh chị. Giá thì 168 triệu bao hồ sơ. Ok, cảm ơn mọi người đã xem hết clip xe mới về của Nghĩa trong ngày hôm nay, ngày mùng 4 tháng 3 đúng không? Anh chị có nhu cầu thì như Nghĩa nói đó, có thể bình luận ngay trên video. Cảm ơn mọi người đã xem hết clip của Nghĩa nha.